Mà cô nhớ là Bảo Quốc á, mẹ mình càng cười thì mấy cái nhân vật đứng xung quanh mình càng run. Mình cười lâu quá cái Bảo Quốc nó mệt. Không biết tại sao hôm đó ăn quá trời quá đất, dư calorie sao. Thì sau khi hạ ngục cái là chỉ vào hạ ngục. Sao các người thấy ta đối xử với họ thế nào? Bảo Quốc mình nói dữ, giờ mới chọn nghỉ. Kính chào quý vị, đây là podcast Trăm Năm Sân Khấu, một dự án nhằm nuôi dưỡng và khuếch trương tình yêu của khán giả, đặc biệt là những khán giả trẻ với các loại hình sân khấu của dân tộc. Trong mùa 1, chúng tôi sẽ tập trung vào loại hình nghệ thuật cải lương. Mỗi nghệ sĩ đồng thời cũng là một chiến sĩ trên mặt trận văn hóa. Với nghệ sĩ ưu tú Lê Thiện, bà đã mang hình ảnh quê hương và ước vọng hòa bình gửi gắm vào trong lời ca tiếng hát, trực tiếp biểu diễn trước vô số lãnh tụ vĩ đại trên thế giới để giới thiệu hình ảnh của đất nước Việt Nam. Trong ký ức về thời thanh niên sôi nổi của nghệ sĩ ưu tú Lê Thiện, lịch sử trăm năm sân khấu hiện ra bàn bạc, nổi trôi cùng vận mệnh của dân tộc. Và trong tập podcast hôm nay, chúng tôi rất là vinh dự được chào đón nghệ sĩ ưu tú Lê Thiện. Xin cho phép Lê Thiện xin gửi lời chào, kính chào tới quý vị khán giả, đặc biệt là các bạn trẻ. Con xin mời cô xem một bức ảnh. Trong bức ảnh này hình như là cô đang cầm ly rượu hả cô? Cái đó là cái bữa, tức là tôi chuẩn bị đi vào chiến trường. Dạ. Một cái bữa tiễn đưa, tôi nhớ là năm đó ở tại 51 cái hội tức là Hội Liên hiệp Văn học. Dạ. 51 đường của Hà Nội, tôi không nhớ đường gì. Dạ. Lúc này là cô gái xinh đẹp trong bức ảnh này là bao nhiêu tuổi cô? Lúc này cô bé này khoảng 26, 27 tuổi. Dạ. Cô là một nghệ sĩ trước hay là cô là một chiến sĩ trước? Cô song song. Dạ. Tại vì lúc đầu mình bước vào cái con đường nghệ thuật, mình không nghĩ là mình là chiến sĩ. Yeah. Cô được trúng tuyển ở cái đợt mà các đoàn văn công trở về miền Trung để phục vụ cho cái chuyến tập kết cuối cùng. Yeah. Năm 1955. Yeah. Thế thì tình cờ cái đơn vị sẽ biểu diễn phục vụ đó thì ở quanh ở xóm cô. Yeah. Và hàng ngày là cô cứ phải lọn ton đi rình, đi coi, đi tập, coi họ tập. Và chính mấy chú mới thấy một cái cô bé mà dòm vô chỉ thấy còn hai con mắt thôi. Tôi đúng cô ốm lắm. Nghèo mà nhà nghèo mà xấu quá à. Chỉ có hai con mắt thôi. Và tự nhiên không biết rồi trong đoàn có nhu cầu có một cái cô bé, cần một cô bé. Thế thì mới nhờ ở địa phương giới thiệu tuyển giùm. Thì trong cái tuyển đó thì cô trúng tuyển theo cái nhu cầu của đơn vị đó. Hồi đó gọi là cái đoàn văn công quân đội Nam Bộ. Thì bắt đầu đấy làm chiến sĩ từ đó. Có nghĩa là cái nghề, cái nghiệp nghệ sĩ va vào người cô, chứ đâu phải là cô chủ đích là cô muốn ước mơ trở thành một người nghệ sĩ đâu. Cô không nghĩ rằng cô được trúng tuyển đâu. Và trúng tuyển trong vòng có một tuần lễ là đi theo đoàn tập kết ra Bắc luôn. Và cô là một người sinh ở miền Trung, ở Bồng Sơn, Hoài Nhơn, Bình Định, mà đi theo đoàn văn nghệ Nam Bộ, đoàn quân đội Nam Bộ, ra tập kết ở Bắc. Đó, Trung Nam Bắc mà. Mình hay dùng từ là tiếng hát mà ác tiếng bom đó. Là cái này là theo đúng nghĩa đen luôn, là bởi vì cô đã từng hát ở những cái vùng mà gọi là bom đạn có thể rơi ở ngay mình biểu diễn bất cứ lúc nào, đúng không? Tôi mới kể cho bạn nghe, tôi vừa đi cái chuyến về nguồn. Mà cái này là cho ban tuyên huấn Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Tức là
những người mà đã kinh qua, đã đi qua những cái tuyến đường Trường Sơn mà còn sống được trở về. Thì tôi mới đi cách đây, tôi đi hôm ngày mùng 7 tháng 11 này. Thì trong cái, tất nhiên đã gây cho tôi rất là nhiều xúc động rồi. Thì ở ngay cái nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn, thế thì khi giao lưu và tôi bắt đầu tôi hát những cái bài hát mà cách đây bao nhiêu năm rồi mình đã hát. Thế thì bất chợt thì tôi mới nói là các chiến sĩ, các đồng chí nằm ở đây có ai đã từng nghe tôi hát cái bài hát này chưa? Thế khi tôi nói như thế là người tôi nó rỡn cái óc rồi. Và tự nhiên cái tôi hát được có 2 câu, chịu không nổi tôi khóc. Bởi vì nó đấy thì một cái vô tình, cho nên là đúng là tiếng hát tiếng bông. Vì lúc đó đây đi thì ban ngày vẫn hành quân như bộ đội vậy đó. Nhưng mà được cái thời cái là đỡ hơn cái là tụi tôi văn nghệ sĩ, văn công, cho nên là đi là được người ta mang ba lô cho hết. Chỉ vác cái thân đi bộ thôi mà leo dốc á, mà có khi là đứt hơi thở luôn á. Rất là nhiều người đã từng nghe cô hát, hoặc là rất là nhiều người đã từng hát cùng cô, nay đã không còn nữa, đúng không cô? Dạ không còn. Dạ. Con có lần con nghe cô chia sẻ là cô đã từng hát, và trong lúc cô hát thì có một cái quả bom rơi và mình phải ngừng hát, hình như là cô còn văng xuống mương hay sao á. Cho nên cảm ơn bạn, tức là đã hỏi tôi cái điều đó. Bởi vì các bạn có nhiều khi không hình dung. Không hình dung nổi đâu. Cho nên trong chiến tranh người ta hay dùng, tức là cái chết cái sống nó cách nhau trong gang tấc. Mình lúc đó thì tôi mới hiểu rằng thế nào gọi là cái chết cái sống trong một gang tấc. Bởi vì lúc đó là tụi này đang đến một cái binh trạm mà biểu diễn thường ban ngày thôi. Tất nhiên là biểu diễn theo quy luật của bom đạn. Bây giờ ở Trường Sơn thì người ta nắm cái quy luật, ví dụ như chỗ nào thả bom, mấy giờ nổ bên bom từ trường là bom gì, bom bi, bom gì. Cho nên là, nhưng mà cái bữa đó là cái bom nó ba trợn, nó nổ kỳ á. Chứ còn thực tình là không phải. Nhưng mà bao giờ tôi diễn thì bao giờ ở kế bên cạnh cũng phải cái giao thông hào. Giao thông hào có nghĩa là khi có máy bay có bom là mình chạy xuống giao thông hào để mà tránh. Cho nên khi tụi tôi đứng hát là đứng hát trên cái miệng giao thông hào. Tới lúc đó đang hát cái bài Cả Mày Áo. Chiến sĩ ta dầm mưa giải nắng, mưa rét ruông người nắng sớm mọc. Ấm một cái tự nhiên lăn rớt xuống cái mà tới chừng tỉnh lại hết rồi. Cái nói ủa, dồn xuống đó là tới 7 người cơ, nguyên một tốp cam. Ủa sao mà xuống tới được? Bình thường nếu 7 người với cái diện tích đó không thể nào xuống được. Nhưng mà tụi tôi tự nhiên sao mà nó hớt xuống đó gọn hơn Tới chừng bắt đầu hết bom rồi cái mới chen lên, đi lên mà tức cười lắm, không nghĩ rằng ủa nếu mà nó gần thì không có nhảy xuống giao thông hào thì chết thì còn cái gì đâu mà cười đó. Mà tụi tôi không biết sợ. Đến tối rồi về nằm lại, nó không sợ là không đúng, không sợ là nó dốc. Về nằm lại mới nhớ trời đất, sao mà mình xuống đó được. Nếu không có cái giao thông hào đó thì trong 7 đứa nào hy sinh. Cho nên người ta nói trong gang tấc là tới chừng đó mới hiểu được cái quy luật. Người ta thường nói là cái sống trong chiến tranh, cái sống cái chết trong gang tấc. Nhiều khi vừa ngồi nói chuyện với em đây, nhưng mà sau đó thì một trong 2 người có thể là. Hôm nay cô ngồi ôn lại những kỷ niệm này, cô vừa nói cô vừa cười, nhưng mà rõ ràng là cái thời gian đó mình phải rất là sợ hãi. Vậy thì cái động lực nào giúp cô vượt qua những nỗi sợ đó? Bom có thể giết chết mình ngay khi mình đang hát, nhưng ngày hôm sau mình lại lên đường, mình lại cất tiếng hát. Tôi nghĩ là cái đó cái cảm giác nhất thời. Và cái thời đó, cái tuổi trẻ của tụi chúng tôi đó, những nghệ sĩ trẻ đó, mà tất nhiên khi đã lựa đi vào mặt trận thì là phải đủ nhiều yếu tố. Tức là một diễn viên có thể đa tài, có nghĩa là anh hát cũng được, anh múa cũng được, anh diễn kịch cũng được, anh diễn cải lương cũng được, anh viết tại chỗ, anh sáng tác tại chỗ cũng được. Thế cho nên khi chọn đó một cái đối tượng rất ít người, đơn vị có 19 người trong nhiều ngành. Thế thì tôi là lúc bây giờ là tôi là diễn viên cải lương.
Nhưng mà trước khi làm diễn viên cải lương thì tôi đã từng là diễn viên múa, diễn viên xiếc, hát, kịch mới tới cải lương. Cho nên là đi đó có thể là nó tí cháy người lắm. Cho nên vì một cái múa là có 5 người, nhưng mà chỉ cần 4 người múa chính. Cái múa nữ du kích Đồng Tháp ạ. Tôi thay cái diễn viên solist múa kiếm, tại vì cái múa kiếm là của cải lương. Cho nên là vậy đó. Mà tức là sợ nhất thời chứ. Nhưng mà lúc đó phải nói là cái khí thế nó không có cái gì lôi cuốn, mà tôi nghĩ là tôi là người miền Nam. Trong bao nhiêu cái hy sinh của chiến sĩ, của đồng bào, mà không phải của miền Nam không đâu, của miền Bắc. Nếu các bạn đã đi trên cái đường Trường Sơn lúc bây giờ thì phải nói là trùng điệp và tất cả các nơi trên đất nước. Và không chỉ đối mặt với những cái hiểm nguy thường trực mà cô còn phải có rất là nhiều những cái hy sinh, gác lại cái tình cảm riêng tư của mình. Đây là một cái bức ảnh như thế. Đây có phải là chữ của cô không? Chữ của tôi. Đây là chữ của cô. Tôi gửi cho ông xã tôi. Lúc này thì tất cả tôi có một mình à. Ông xã tôi ông đi học ở Leningrad. Và tôi gửi để ở nhà đó. Đó, vì con gái của mình. Mẹ nó sắp sửa là chiến sĩ đường chính. Đúng vậy. Những ngày sắp chia tay, con gái yêu quý. 8 tháng 4 năm 1971 là sau cái bức ảnh này là cô lên đường ra Bắc. Còn một bức ảnh nữa. Lên đường vào Nam. Từ Nam. Từ Bắc vô Nam. Từ Bắc vô Nam. Là cô đi một cái hành trình ngược lại. Ban đầu là đi theo từ đoàn. Nam ra Bắc. Đúng rồi, đây là bây giờ lại từ Bắc vô Nam. Còn đây là một bức ảnh rất là quý giá. Đây cô chụp chung với lại Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây là cô gái xinh đẹp này năm nay bao nhiêu tuổi? Trong đó khoảng năm 15-16 vậy đấy. Là cái dịp nào mà mình chụp bức ảnh này ạ? Để kể cho các bạn nghe cái điều thế này nè. Bác Hồ nói chung bác rất là, cái thứ nhất tức là yêu quý thiếu nhi, đặc biệt là những đứa con của miền Nam. Thế thì tôi vào cái dịp tôi được gặp bác là đầu tiên là một cái đứa bé mới có 13 tuổi thôi. Khi tôi ra Hà Nội thì đi cùng với cái đoàn tổng cục chính trị. Đi lên Chủ tịch Phủ để tiếp một cái đoàn văn công quân đội Liên Xô. Thì một cái cô bé mà từ ở nhà quê đi ra Hà Nội mà đi vô cái Chủ tịch Phủ thì bây giờ các bạn không có gì thay đổi. Tức là nó nguy nga đồ sộ như là một cái anh ngáo. Cái gì cũng dòm, cái gì cũng nhìn, mà không để ý xung quanh mình có cái gì, có ai. Thế thì tôi lại bị ông già hỏi, cô bé này làm gì đây? Giật mình quay qua thì tôi thấy là đúng Bác Hồ rồi, vì có ảnh mà. Thế mà mình không biết sao, thế là tôi cứ đứng một chỗ để tôi khóc. Khóc à? Xúc động quá. Khóc tỉnh rồi cái tôi mới nói, dạ thưa bác, tụi cháu đi tiếp đoàn Liên Xô. Rồi trả lời vậy đó. Ông hỏi không, bác mời 7 giờ ra, bây giờ mới có 6 rưỡi, sao tới? Tôi trả lời, tôi nói giờ mấy chú nó đi trừ hao. Cái bác nói quân đội mà trừ hao cái gì? Mà có cái điều rất là ngộ. Thế sau đó tôi lì không biết sợ là gì nha. Cái tôi mới nói dạ thưa bác, hỏi ở đâu, bảo là cháu ở Bình Định. Cháu trước khi cháu đi tập kết á, bạn cháu có nói rằng là khi nào gặp Bác Hồ hãy xin bác một cọng râu. Thì bác mới nói ông đưa tôi nhổ. Trời ơi, tôi để nhổ râu thoải mái. Thế chính cái mà liều lực, phải nói là liều lĩnh á. Ông không biết sợ là gì đó. Thì ông mới để ý, tức là cái con bé này nó gan nhỉ? Nó gan, nó nhiều chuyện. Nhiều chuyện. Thế hôm sau thì cụ cho gọi mình lên. Lên thì ông mới hỏi tỉ mỉ hơn. Và từ đó ông mới nói là phải học, phải gì như thế nào. Đấy. Và cái lúc trong cái ảnh này là lúc đó cô đã bắt đầu diễn cái vai đầu tiên nổi tiếng trong cái vở cải lương Quốc Nguyên của Cách Mạng Nhật. Đóng thuyền quyên. Và có lần lên trên đó biểu diễn thì cái bác đóng thuyền bác Quốc Nguyên á,
đang ở trong cái phòng hóa trang thế này, thì bác cứ từ từ tới bác vô, bác không nói trước là sẽ, nghĩa là ổng luôn ổng làm cho mình bất ngờ. Vô thì cái chú Dương Ngọc Thạch đóng khuôn nguyên, nhưng mình mới bỏ kiến, bỏ đồ hóa trang xuống. Dạ thưa bắt tay. Cái ông nói không, Hút Nguyên đâu có biết bắt tay. Ông chắp tay ông lại. Tức là chính những cái đó là những cái mà làm cho mình nhớ dai. Dạ. Rồi con tò mò như thế này. Hồi đó rồi cái cọng râu của Bác Hồ rồi cô làm gì? Cô cất ở đâu? Cô kỹ lắm. Rau với lại thường lên mà biểu diễn mà bác cho kẹo ăn đó, thì kẹo mình ăn, nhưng mà giấy thì mình cất để trong bao gối. Thế rồi không biết rồi nó lạc đi đâu, lúc đó mình không chưa có ý thức. Nhưng mà mãi về sau thì cô mới tìm ra là nó dính trong cái gối, trong cái ruột gối, với cái bộ quần áo mà lúc cô đi tập kết á, mẹ cô mới đi mượn tiền, may cho cô một cái bộ lành để đem đi. Thì cái bộ đó với cái nó vẫn còn. Hiện tại nó còn mà nó 60 mấy năm rồi, mấy chục năm rồi. Cho nên bắt đầu cái con gì nó cắn, con nhảy con gì mà con cắn gì giận. Con nghĩ là cái hạnh phúc được hát cho Bác Hồ nghe là một cái niềm hạnh phúc lớn. Cô có nhớ là cái lần đó cô hát bài gì không? Hát cho Bác Hồ thì là có nhiều khi là kể chuyện và hát một cái đoạn cải lương. Có khi là mình hát cái bài mà bác thích nhất là cái bài Lý Thượng Du của quay cô á. Mình đi nước ngoài khi mà năm 1967 đi biểu diễn nước ngoài, thì cái bài này cũng là cái bài mà là hit, mà bất ngờ lắm. Bởi vì thường á, mình đi biểu diễn ví dụ các nước châu Á thì mình hát thì biết xe là cái chuyện bình thường. Nhưng mà cái bài này cô được biết xe ở Đức, ở Leipzig 3 lần. Cái hồi mà cô gặp Bác Hồ là cô còn là đã hát cái bài này, nhưng mà là chưa biết rằng nó sẽ như vậy. Thế hồi đó cái ông hỏi về chứ nhiều bài, nhưng trong đó chỗ con có bài Lý Nam Canh. Canh một tát nước dài gầu dài, canh hai mà tình ấy ta đâu, một cái đó cô thích. Với cái bài Lý Thượng Du, muốn đi cầu vàng ta li nó đông đinh, cầu tre tình mà lạc leo, cầu tre tình mà lạc leo ta li nó gấp gình ai gấp gình khó đi. Nãy giờ ngồi nói chuyện với cô, con không thể tin được là cô đã 77 tuổi. 14 thôi. 14 đừng thôi. Nói 77 vậy thôi 7 cộng 7 lại. 7 đi. Trí nhớ rất là minh mẫn. Và con có cảm giác là trong người của cô có nhạc đó. Bất cứ lúc nào đụng vô là phát ra nhạc. Trước khi mình ghi hình là cô đã ngồi, cô có thể nghêu ngao hát. Thì cô có nghĩ là chính vì trong người của cô có máu nghệ sĩ nên là cô khỏe hơn, cô sống lâu hơn, cô liều lĩnh hơn? Nghệ sĩ thì phải có cái máu liều, máu lì. Cả cuộc đời mình từ đó tới bây giờ chỉ làm một nghề một, là làm là nghệ sĩ thôi. Mà cô cũng không nghĩ là cô được mang cái danh là nghệ sĩ. Thật tình như vậy đó. Lúc bắt đầu vào quân đội, vào cái đoàn quân đội Nam Bộ đó, thì là coi như đầu tiên là cô hát xong cả. Bây giờ cái chương trình biểu diễn của đoàn nó hụt một cái cô nữ nhỏ, vì cha mẹ cổ là không cho đi theo đoàn nữa, mà ở lại miền Bắc để đi học sinh miền Nam. Thành ra thiếu cái đó rồi. Thì cô nhảy vô, cô phải thay cái vị trí cái cô đó. Mà cái bài đầu tiên cô phải hát mà lúc đó chưa biết nhạc là gì, chưa hề biết một cái gì. Thế vô thì đồng chí Cá Lê Thuần, anh Cá Lê Thuần đó, anh nhạc sĩ Cá Lê Thuần mới cầm mới tập cô từng bài. Cái đầu tiên hát cái bài cô với cái cậu đó hát chung: chim bồ câu trắng bay cao trên đồng xanh, có đoàn thiếu nhi vui hát, cháy chim xuống đây chơi cùng la. Đấy, rồi cái bài đó xong rồi sau cái mới học cái múa đốt pháo, bởi vì có cái
lúc bây giờ tức là cả hai em bé thiếu nhi Liên Xô chơi đốt pháo rồi giận hờn rồi thế. Rồi mọi người cứ tập đi may quần áo cứ may. Và trong vòng một tuần lễ thì cô đã trám vào được những cái tiết mục của cái cô đó. Rồi thì mới có bộ phận siết. Siết thì nói eo nhỏ này có bụng nó ốm có bụng làm siết được á. Rồi đó rồi cô học uống dẻo, nhào lộn. Mà có một cái chương trình gọi là người kết nối đó, thì có cái ông mà bây giờ ông còn sống, ông biết kể chuyện về cái tội làm giết của cô. Đấy, tức là ở muốn cái gì học cái đó muốn gì. Và cô say sưa lắm. Làm như là mặc dù ở nhà cô thì không ai theo nghề. Đó là máu liều đó cô. Đó liều. Là mình không biết làm gì, nhưng rốt cuộc là cái gì mình cũng biết làm. Biết làm được. Tân nhạc mình cũng chơi, cổ nhạc cũng chơi. Rồi múa quạt, rồi múa kiếm, múa ba lê, rồi xiết. Cái gì cô cũng biết làm hết. Đó là nhờ máu liều. Rồi cô không chỉ hát trước Bác Hồ, mà cô còn từng hát trước những người lãnh tụ mà rất là lừng danh của thế giới nữa, chẳng hạn như là ông Fidel Castro là lãnh tụ của Cuba, hay là ông Kim Nhật Thành lãnh tụ của Triều Tiên. Thì hai cái lần đó diễn ra như thế nào và cô đã hát bài gì cô nhớ không? Cô hát cái năm sang Cuba biểu diễn, thì cái năm đó tụi cô đi như là Cuba là cô nhớ dai nhất. Vì họ cùng vị tướng với mình, sinh hoạt tất cả các thứ y hệt như trong Nam vậy đó. Và cái tình cảm của họ cũng nồng nhiệt, cũng thật thà và hay quên. Cũng hay quên. Thế thì qua đó thì cứ mỗi nước là tụi cô lại học một bài hát. Nhưng mà đúng là cái bài đó cô được hát lại cái lúc bác Fidel Castro mất. Mình đến mình viếng ở tổng lãnh sự ở Việt Nam, ở thành phố Hồ Chí Minh. Mà cô đến cô viếng là cái người cuối cùng, vì cô không muốn rằng là đến lúc đầu nó đông quá. Và bắt đầu rồi có nhiều khi lại thế này thế kia tôi không muốn. Thế mình mới đem một cái ảnh mà mình đoàn chụp với bác á. Mà trong đó cô thì cô rất rõ, bởi vì cái lúc chụp chung đó là thật tình cô thấp sủng đứng với bác Fidel Castro mình mới tò mò lắm nha. Thế mình đứng mình sát, mình áp vô cái bụng ông xem là mình đứng tới đâu. Khi cô áp vào cái bụng thì đúng là cái lỗ tai của cô bị tới rúm ông già thôi. Và khi tụi cô tự nhiên cái mới lấy cái mũ tai bèo tặng cho ông già thì làm sao mà trồng tới được. Thế là phải kéo ông xuống mới léo từ cửa sổ. Thì cái trận đó là cái trận mà mấy ông ngoại giao của mình lo lắm, là vì như thất lễ mà. Nhưng mà không biết tại sao quen rồi. Tại vì tụi cô là khi biểu diễn cho Bác Hồ là chen lớn để chụp hình với bác quen rồi. Cho nên từ đó tới đó mình quên đi. Thế là mấy ông lo lắm, bởi vì thủ tướng, chủ tịch rồi kia nọ. Kệ, tụi cô cũng không biết lo là gì. Thế các ông ngoại giao cứ lo, mình về mình cứ ngủ. Chứ đại khái là gì vậy. Thì sau đó thì là sáng hôm sau các chú chạy ra nói liền. Các chú nói rằng là trời ơi, mấy đứa hôm qua làm tụi chú lo nhưng mà vui lắm. Phải cái gì? Bảo nửa đêm thì đồng chí Fidel Castro cho Tơ Trí gọi điện thoại đến đại sứ, đến sứ quán lúc đó cái đoàn miền Nam, nói rằng bây giờ tôi càng khẳng định thế nào là chiến sĩ giải phóng quân miền Nam Việt Nam sẽ chiến thắng, bởi vì họ là những người chủ động trong mọi tình huống. Dữ chưa? Thế tôi mới đem cái hình đến tôi tặng, thì là tôi để đó, và tôi xin phép cho tôi viếng theo cái phong cách của người Việt Nam. Tức là tôi đốt nhang và tôi lại, thì phải nó cách nhau mấy chục năm như vậy, nhưng phải nói là cái tình cảm của mình nó vẫn cứ như cái tình yêu đó, nó vẫn không. Cô có cái tật nhớ dai đó. Nhớ dai cho nên dễ đau khổ, dễ xúc động. Thế thì cô mới hát cái bài tứ hành khúc cũng như cái bài giải phóng miền Nam. Desde América Latina, adelante, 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 marchemos con socialismo, que pasure su redemption. Cuba Faro, lúc đó thì cả cái tổng lãnh sự họ hát theo và khóc. Bởi vì họ không nghĩ rằng là ở một cái đất nước, ở cái nơi
Mà trong những năm chiến tranh là tình yêu của họ dành cho Việt Nam rất nhiều. Như là gọi là hay là Việt Nam đến xuân, Việt Nam. Và bạn thường nghe cái câu tức là vì Việt Nam họ có thể hiến dâng cả cái giọt máu của mình. Thế thì tự nhiên ở một cái nơi như thế, thế mà họ cứ tưởng tôi giỏi tiếng, tôi nói không, khi học hát thì là phải được chỉnh. Và tự nhiên cái tức là cái bài hát cách mạng, cho nên là mình dễ vô lắm. Thế thì không phải hát riêng cho bác Fidel Castro nghe đâu, mà là trong một cái chương trình biểu diễn. Thì cái đồng ca, cái bài đồng ca của tụi tôi là hát cái bài đó. Đấy, cho nên là mấy cái họ cũng bất ngờ rằng là tại sao có một cái người mà lúc cô đi nước ngoài là cô có 39 kg à. Chứ không như bây giờ đâu. Bây giờ khác cô. 39 kg, cho nên đi đâu cô cũng được tặng kẹp tóc á. Mà lúc đó mặc dù là lúc đó mình đi là khoảng 22 tuổi rồi. Mà người ta cứ gọi là đến Nga thì người ta gọi là manchit, trẻ con á, cái kẹp. Thành ra rất tiếc là có cái hình hôm có cho bạn gì coi. Cô ốm nhách à? Bây giờ cô vẫn ốm mà. Không, bây giờ thì cô ơi. Làm bà rồi mà. Vậy là cô có cả một bộ sưu tập kẹp, đúng không? Ngày xưa cô được cho nhiều kẹp lắm. Đem cái tơ tặng kẹp. Và lúc đó cô đi sang Cuba đó, thì các bạn Cuba đó cô là hoa hậu. Biết sao? Là khi xuống sân bay Jose Marti thì là cô là cái người được tặng hoa nhiều nhất. Tại biết sao? Tóc cô dài lắm. Và cô chỉ một kiểu một, tức một cái bính như thế thôi. Không, nhưng mà cô đẹp thật. Không phải là vì tóc cô đẹp mà là cô cũng có một gương mặt rất là đẹp. Hồi nãy những cái bức ảnh, dù cái bức ảnh khi mà cô đã có con gái rồi, hoặc là cái bức ảnh trước đó mặc bộ đồ mà cầm cái ly đó, trong bức ảnh nó là một cô gái rất là xinh. Cô đã từng là một cô gái rất là xinh. Và bây giờ là một bà cụ đẹp lão. Mấy chục năm mang lời ca tiếng hát phục vụ khán giả thì với cô thì cái tiếng hát cất lên nó trong cái thời bình, cái ngày hôm nay nó khác như thế nào so với lại cái thời chiến? Thời bình có nhiều khi mình hát mình còn bắt buộc mình phải tự tìm cái cảm hứng. Nhưng mà cái thời chiến tranh thì chỗ nào cũng có thể hát được. Và nhất là đi cái Trường Sơn gần đây nè, cái tiếng hát của Tạ Mình Tâm hay cũng bài đó. Nhưng mà hát giữa cái núi rừng Trường Sơn hát, sao có cái cảm giác nó hay gấp vạn lần. Hoặc là tiếng hát của Thế Vĩ, nó hát cái bài Đất Nước của Phạm Minh Tuấn. Hoặc là tụi cô đứng hát cái bài Tiếng Đàn Tơ Lư, tất cả các thứ. Không, nghĩa là cái nó làm sao á, nó hay hơn nhiều lắm cơ. Còn bây giờ hát là ví dụ như cũng như diễn vậy đó, phải tìm cái cảm hứng thì mới hát được. Đúng không? Còn tới thời chiến tranh thì cô có cái cảm giác như là phải hát. Hát bởi vì bấy nhiêu người cũng hát. Bởi vì chắc gì mình còn hát được cho các bạn nó nghe. Và chắc gì các bạn còn sống để nghe mình hát. Trở lại Trường Sơn vừa rồi cái hình ảnh đối với cô đó. Cho nên cái cảm giác mà mình thấy hát vội vã đó, tranh thủ đó, là bởi vì chắc gì mình còn, mà cái điều đó như lúc nãy cô kể. Cái cảm xúc này á, nó rất là thật đó cô. Con nhớ hồi ở trong mùa dịch ở Sài Gòn đó, thì nhạc sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn có đến bệnh viện dã chiến và thổi cái bài Quê Hương. Thì anh ấy thổi cái bài này chắc đã là hàng ngàn lần rồi, nhưng chưa bao giờ nó hay như vậy hết. Giữa một cái mùa dịch mà giữa chung quanh là rất là nhiều người bệnh có thể ra đi bất cứ lúc nào, bỗng dưng tiếng kèn nó hay hơn. Cũng giống như là tiếng hát của cô, hát giữa núi rừng Trường Sơn, nó có cái sự đồng vọng của cái hồn thiên sông núi, nó vẫn hay hơn nhiều, đúng không cô? Thì ngày hôm nay các bạn trẻ biết đến nghệ sĩ ưu tú Lê Thiện có lẽ nhiều hơn là qua những cái vở diễn, qua những cái vai diễn của cô trong các cái bộ phim điện ảnh lẫn những cái bộ phim truyền hình. Các bạn chưa có nhiều dịp được nhìn thấy cô ở trên sân khấu, chưa có nhiều dịp, thì mong cô cho các bạn biết là cái cảm xúc của cô khi đứng sân khấu nó khác như thế nào khi đứng trên set của một cái trường quay. Cái sân khấu nó đòi hỏi cái người diễn viên toàn diện lắm. Kể cả tâm, kể cả cái tâm của mình. Cho nên các bạn thấy rằng là
nói về sân khấu thì phải nói là sân khấu cải lương, các bạn thấy không? Có những nghệ sĩ mà cho tới bây giờ mãi mãi không ai quên được. Bây giờ họ đến với sân khấu, ngay cả họ đến với sân khấu không như các bạn bây giờ đâu, không được đến trường đến lớp học đâu, mà họ đến với bằng một cái sự cực và có khi nhục nữa. Các em thường nghe, tức là ví dụ như muốn theo cái nghề đó, mà muốn cho người ta dạy mình, mặc dù mình rất yêu nghề, muốn người ta dạy mình, truyền nghề cho mình, có khi là phải lẻo đẻo vác, đi theo người ta vác vali, vác thùng hóa trang và đi hầu hạ, có khi đi giặt quần áo. Ngoài Bắc người ta gọi là xách nước bổ cam đấy. Để mà học nghề. Cho nên họ bước lên bằng cái nhọc nhằn, từng bước một, và ở dưới chân họ biết là chỗ nào bị gai mà mình cứ phải đạp lên, chỗ nào có sỏi mình cứ phải dẫm lên. Cho nên khi mà được đứng trên sân khấu, chính thức đứng trên sân khấu rồi, nó cộng nhiều yếu tố mà làm cho người ta bắt buộc phải tìm tòi, phải nghiêm túc và mong để lại cái gì đó mà chúng ta đã thấy. Tôi nói như vậy là gì? Ngay cả bản thân của tôi đó, thì thật tình là tôi không phải là không biết gì một tí cải lương. Nói chung bước vô không biết một tật, không hề biết một cái gì. Nhưng mà khi do có nhu cầu thành lập cái đoàn cải lương Nam Bộ, bởi vì lúc tập ra Bắc thì quân dân miền Nam ra Bắc nhiều, và ngược lại cái nghệ thuật cải lương không phải mình tưởng là ở trong Nam không thôi, không, họ ngoài Bắc họ yêu mến vô cùng, mà thiếu người làm, vì đã lúc đâu có đứa nào biết hát cải lương đâu. Thế thì tôi là một trong những người mà sau khi hậu diễn năm 1958 thì được xin, tức là tôi chuyển ngành từ đó đó, được xin về bên cải lương, mà tôi cũng chưa biết cải lương là cái gì. Về bắt đầu ngồi mới học từng câu một, học từng động tác một, và bắt đầu lên sân khấu. Lên sân khấu thì cũng nhiều chuyện lắm, nó khó khăn, nhưng mà do cái tình cảm của mình vượt qua được hết. Và mình thấy rằng là mình được cái sự đền đáp lại của khán giả, cái tình yêu của khán giả. Tự nhiên bắt mình phải có trách nhiệm, không có được lộn xộn. Tụi tôi là được mang danh là các nghệ sĩ ngoan đấy. Nói đến cải lương thì phải nhắc đến Rạng Ngọc Côn Sơn, đúng không? Đúng rồi. Là đó là một cái, cô đã có một cái vai diễn rất là xuất sắc, trong khi ban đầu cái vai đó là một cái vai không ai nhận, đúng không cô? Cô sao rành quá vậy ta? Cô hay kể lại cái hành trình cô đã nhận cái vai. Đúng rồi. Cho nên là cái sân khấu đó là cho tới bây giờ tôi vẫn nghĩ rằng là nó khác với phim ảnh. Cái phim ảnh thì anh quay không được lần này, anh quay lần khác. Nhưng đã lên sân khấu rồi đó là anh diễn phải thật là đúng. Đòi hỏi cái tập trung tư tưởng của anh rất, và cái biểu hiện của anh sân khấu nó khác với phim bởi vì là nó gần. Điều kiện kỹ thuật rồi nó để cho khán giả có thể thấy được cận cảnh rồi trung cảnh rồi vân vân. Nhưng sân khấu thì mình phải thấy cái khán giả ngồi phải cách mình gần nhất phải là khoảng 10 thước. Do đó tất cả nó phải cách điệu lên. Cho nên nói sân khấu rồi nó nhiều chuyện lắm. Và nói là sân khấu cải lương, nhưng mà về cái nguyên lý chung tụi cô vẫn học như là cái lý thuyết của nguyên lý của kịch. Cho nên ví dụ như ở phim thì ví dụ như mình buồn thì mình thấy, nhưng mà ở sân khấu thì là không phải vậy. Buồn quá. Cho nên cái lao động ở sân khấu có ai vậy mà rất là cực. Phim hư thì anh quay lại, nhưng sân khấu mà diễn mà bậy bạ là coi như anh tự giết anh. Cho nên ở sân khấu đó đòi hỏi cái diễn viên là phải như thế. Đối với cô đó, sao ngộ lắm, cô làm cứ nói cứ làm, không được người ta nói thì mình làm lại. Chứ cô không có sợ là, có lẽ bây giờ mấy cháu mới nghe về cô nhiều chuyện lắm, nhưng cô không, tôi tới bây giờ thì tự nhiên là
có lẽ cũng kể lại cho các cháu nhớ chơi, bởi vì 7 tuổi rồi, có gần gũi nữa đó, đúng không? Nhưng mà trí nhớ của cô rất là tốt. Nãy giờ cô kể những chuyện từ cách đây mấy chục năm rất là rõ ràng. Cô mới kể cái Làng Ngọc Côn Sơn nghe. Lúc đấy bây là cô làm trưởng đoàn, mà trưởng đoàn khổ lắm. Dạ, lãnh đạo mà. Lãnh đạo. Tức là cái gì mà vở diễn thì ít, diễn viên thì đông. 3 mảng, tức mà diễn viên ở ngoài Bắc về là cái kiểu như cô, rồi diễn viên ở trong giờ ra, trong giải phóng ra, rồi diễn viên tại chỗ, tức là những nghệ sĩ của Sài Gòn. Thế thì cái điều tiết trên sân khấu phải như thế nào? Nó phải có cái điều tiết rất là tế nhị cháu ơi. Cho nên là cô hay dùng cái từ lãnh đạn là vậy đó. Hãy lơ tơ mơ thì bên này sẽ buồn, bên kia không vừa lòng, bên A vừa lòng thì bên B không vừa lòng. Cô hiểu được, phải nói là nói gì nói chứ bằng tuổi này thì mình hiểu được cái tâm tư của nghệ sĩ, vì mình là nghệ sĩ. Thế cho nên khi cái vai đó người ta chơi ít, trời phải nói chê đó. Chê ít, nhưng mà cô thì cô mừng vô cùng. Thế là có dịp mấy năm rồi mình mới được nhảy lên sân khấu. Mà trong cái Làng Ngọc Côn Sơn, trong này cái nọ thì tất cả trong quá trình dựng đó thì cô là cái người mà hình thể, động tác hình thể, dựng múa, cô làm á. Mà cô đâu có để tên đâu. Cho nên khi mà tạo cái nhân vật của trong cái Làng Ngọc Côn Sơn là coi như cô phải tạm gác cái lãnh đạo mình Quang Tuần Lễ đi, để mình tìm, mình sống với cái nhân vật, mình sống với nhân vật đó, thêm thắt cho nó có xương có thịt. Và mỗi lần diễn cái vai đó rồi đó là diễn xong thì cô mệt nhoài, mặc dù diễn có 2 lớp thôi. Sau này thì cô có dạy, tức là các bạn ấy lấy làm mẫu mà. Nhưng mà khi mình dạy học trò, cái học trò nói một câu mình buồn dễ sợ. Nó nói thôi con mệt lắm. Cô làm được chứ con làm không được. Nhất là cái cười á. Sau khi mà hạ ngục Thị Lộ rồi cái bác cười á. Mà cô nhớ là Bảo Quốc á. Mẹ mình càng cười thì mấy cái nhân vật đứng xung quanh mình càng run. Mình cười lâu quá cái Bảo Quốc nó mệt. Không biết tại sao ông đó ăn quá trời quá đất, dư calorie sao. Lúc đó không chưa có micro sân phim, mà micro kéo lên kéo xuống á. Đó. Thì sau khi hạ ngục cái là chỉ vào hạ ngục. Sao? Các người thấy ta đối xử với họ thế nào? Bảo Quốc mình nói, dữ giờ mới cho nghĩ. Con nổi hết da gà. Bên đây già cười không nhiều, chứ còn nghiên cứu đến mà cười lấy hơi. Điều tiết nó thế nào? Trong cái tiếng cười vừa rồi con thấy nó có ở trong đó một chút của hát bội. Đúng. Rồi một chút của chèo. Đúng rồi. Cải lương nó hay ở chỗ là nó tiếp nhận được các cái loại hình nghệ thuật khác và nó biến thành của nó. Đó là cái hay của cải lương. Tức là tôi rất là cảm ơn bạn rất hiểu cái điều đó. Bởi vì hát bội nó có hay của hát bội. Hát bội là cái tính ước lệ. Chèo nó có cái tính khái quát, nó mênh mông, nó rộng. Cải lương ảnh sâu thẳm. Hồi nãy con quên hỏi cô một điều nữa mình phải bổ sung là kỷ niệm của cô với lại nghệ sĩ nhân dân Phùng Há. Như là cô và cô Phùng Há đã từng có biểu diễn với nhau ở Paris đúng không? Cô. Không phải, nó biểu diễn thì là bởi vì lúc đó không có thời gian. Nhưng mà khi cô ở trong cái đoàn 5 người đi sang đó để mà phục vụ cái lúc đó là hội nghị Paris. Thì qua đó đã nhiệm vụ dựng một cái vở cải lương, cái vở sáng tác hội nghị Viên Hồng. Thì lực lượng 5 người này là chính, sang đó sẽ kết hợp với anh chị em Việt kiều. Mà lúc bấy giờ partner của cô là bác sĩ Nguyễn Ngọc Hà mà mới mất đây đó. Thì qua đó thì mới bố trí cho cô được đi lên gặp. Thì hôm đó một cái chú Mai Văn Bộ là lúc đó là đại sứ thì tổ chức bữa cơm. Thì
Rồi chú Ngọc Hà mới đưa cô đi đến tận nhà cô Bảy Phùng Há, đón cô Bảy Phùng Há và về ở cái đại sứ quán mình. Thế thì cụ mới thử mình thế này. Mình mới nói mình là học trò của ông Tám Danh, ông Ba Du. Và cái sự họ không hiểu biết nhau, cái chuyện bình thường. Bà dòm móng tay mình thì bà thấy ủa, móng tay không được đẹp á, vậy chứ không có bị rút móng. Cái sao mình đến đây ra. Và chiếu như cái phim mà vũ đạo mà cô biểu diễn. Thế thì bà nói nhiều cái hay. Bà ngồi bà coi xong rồi bà nói cháu biểu diễn rất là hay, nhưng mà cháu để ý xem cái tay của cháu cứng lắm. Giá mà cái tay cháu mềm hơn. Sau này mình nghề nghiệp mình chắc rồi, và sau này mình được xem nhiều rồi. Tại vì lúc đó cô đóng cái vai điên. Cho nên là khi mà bung ngay cái tóc mình á, nếu mà bung bằng cái tay bình thường thì thấy nó mềm, nó rớt xuống. Còn mình bung cái mình banh ra đây, từ khi thấy nó cứng. Bà nói cái mình để ý, vì thực tế đâu có ai để ý mà dạy mình đâu. Thế thì bà mới thử mình có phải là học trò của ông Tám Danh không. Ông nói rồi, học trò của ông Tám Danh. Sao bà kể về tội của ông này tới hồi diễn chung á, cũng nghịch ngợm ghê lắm. Kể chuyện ông Ba Du, tức là bôi râu rồi đó, bôi keo trong râu rồi đó, rồi để xuống cái ghế của bà ngồi á, bà ngoài sân khấu, bà nhảy vô, bà lật đật, bà ngồi, bà dặm phấn, bà đi ra nguyên cái hàm râu đằng sai quấy luôn. Tức là sau khi bà lên án mấy ông thầy hết rồi thì bà mới nói bây giờ cô có nhớ diễn một cái lớp qua cầu của Phụ Nghi Đình. Dạ có. Lớp Lữ Bố gặp điêu thuyền. Dạ tôi coi vậy nha. Bà vừa nói cho cái bà làm liền. Đấy vừa trong đó, đó vừa trong đây, lướt ngàn trùng nhẹ tách đường mày chen muốn cụm mày chen lá lại biểu, một biểu, hai biểu, ba biểu. Cái mình bên này mình dạ tiếp đây này hỡi tình lát. Cái bắt đầu mình mới chỉ xuống, tức là qua cầu làm sao đi. Lại là mình phải làm động tác đi nhẹ nhẹ, bà qua bà chiều, cái làm bộ té, cái bà đỡ, té bên này bà đỡ, xong vừa qua khỏi cái cầu bà xô mình quay một vòng. Bà cầm cái kích mà lúc đó có đâu có kích, bà vỗ tay một cái mình cũng như diễn đàng hoàng. Cái bà chỉ xuống ngồi. Mình mới liếc qua, mình mới nhớ ông thầy mà ông nói cô Bảy Phùng Há là hai cái chân, một cái chân có tật rất yếu. Mà mình hồi đó mình mới sinh em bé, xong mình mới có 5-7 kg, mình cũng nhẹ lắm. Hành ngồi sẽ ngồi sao đây, mình đang trù trừ có nên ngồi không nên ngồi. Bà chỉ một cái nữa, bà vỗ tay một cái rồi mình phải ngồi. Mình ngồi lên cái té cái bịch. Bởi vì bà mặc quần sa-ten, mình cũng mặc quần sa-ten. Hai cái quần sa-ten nó trơn, có chỗ nào vịnh. Thế nhưng đứng lên diễn tiếp. Vô tứ đại, tơ duyên lon mối bởi tại ai, sao chàng vội trách em. Diễn xong rồi cô có sao không? Cô không có đâu. Ê vậy đúng là học trò Tám Danh đi. Thế rồi hai cô cháu mới ăn cơm mới nói chuyện, rồi mới nói hy vọng rằng là hai bác cháu mình biết đâu lại có một ngày ở chung sân khấu thì sao. Đùng một cái giải phóng đất nước, mình về mình mới gặp bà cụ ở tại cái khách sạn Embassy. Thế mình mới mặc cái áo dài, cái cúc áo dài mà bà tặng mình. Mình nhớ là cái gấm mà màu xanh lá cây. Thế thì gặp, mà lúc bấy giờ là mình cương vị là phó giám đốc nhà hát rồi. Thế mình nói bà, cô Bảy ơi, vậy là vô tình cái lời nói của bác cháu mình, của cô cháu mình thực hiện được hết. Và từ đó thì cô Bảy Phụng Há về nhà hát Trần Hữu Trang làm cố vấn nghệ thuật cho nhà hát Trần Hữu Trang. Xong rồi lên bà vẫn cái sinh nhật 90 của bác thì mới kể cái chuyện đó. Hồi nhớ là cô nhớ là anh Thanh Bạch làm MC. Cái xong cô còn nói đây cô Bảy nhớ không, chúng tôi có nhiều khi bây giờ nói là tưởng nó dốc. Vậy đó. Trời, hay không? Quá hay. Hay nhất á là
cô kể chuyện cách đây hơn nửa thế kỷ mà giống như nó mới diễn ra hôm qua á. Thiệt vậy hả? Dạ thiệt. Con rất là thần tượng nghệ sĩ Thanh Nga. Thì con không có biết là cô với lại cô Thanh Nga có một cái kỷ niệm gì để rất kể cho tiếc con là nghe. cái thời cô Thanh Nga cũng mất sớm. Cô vô thì hầu như chỉ tiếp xúc 1-2 lần. Thành ra cô mất rồi. Nhưng mà khi cô Thanh Nga mất rồi thì gia đình em của cô Thanh Nga là chú Bảo Quốc á, lại về nhà hát, lại làm việc với cô. Rồi bà Bầu Thơ mẹ của thì có cái chuyện thế này, năm 85-86 cô bị mổ rất là nặng. Và cái năm đó mọi người cứ đã chuẩn bị thương tiếc cô rồi. Tức là đã chuẩn bị đâu hết trơn, trời mà sao rồi không chết. Thì hàng đêm đó, Bảo Quốc vô thăm cô để nói là mẹ em nói rằng là cho em biết pháp danh của chị. Mà tao không có pháp danh, mình đâu có thì biết tên vậy. Hàng ngày bà cầu siêu hàng đêm tụng kinh á. Nó có một cái mối tình đó mà cô nghĩ rằng là nó là vô tình, mà tự nhiên nó là cái hành trang tình cảm nó về tim mình. Thì hàng đêm thì bà cứ tụng kinh là mong mình sống. Rồi thì Bảo Quốc tức là lúc cô đang đi công tác, dẫn đoàn đi công tác ở Nha Trang, thì đùng một cái nó đồn là Bảo Quốc Phượng Liên đang diễn mà đồn mà đi vượt biên. Thành ra bắt buộc là lẽ ra cô đi Quảng Nam, dẫn đoàn đi Quảng Nam nữa, nhưng bắt buộc phải ở lại Nha Trang để biểu diễn tiếp, để cho mọi người biết rằng không có đi đâu trơn. Thì trong lúc ở lại như vậy thì cô lại bị đau này. Và về mổ cấp cứu, cô còn nhớ mấy đứa nó vào thăm mà nó khóc sum. Tại vì nghĩ mình không sống nữa. Mà cô bị bệnh, ủ bệnh lâu rồi. Mà đấy thì vô thì bắt đầu là sau này Bảo Quốc mới kể lại cho Hữu Châu. Bởi vì bây giờ mới khai luôn. Cái lúc mà nhà hát đi diễn nhiều, phân lên nhiều tốt diễn, nhưng mà nói thật, so với cái đồng lương của mình lúc bây giờ, tụi cô thì không sao, tụi cô là thuộc thiếu thốn quen nhưng mà phải nói anh chị em với cái đồng chấp nhận vào làm việc với mình, cống hiến tài năng của họ đối với mình. Nhưng rất tiếc cô cứ đau bên người, tức là về đời sống với cái đồng lương bồi dưỡng của mình không thấm. Nhất là các cái bạn mà có gia đình, cho nên cô hay bí mật cho nhảy rào lắm. Ví dụ thế này, ví dụ đi diễn ở Long Hải, cái tận nhớ đời Long Hải thế này, diễn cái bàn thờ tổ một cô Đào. Thì sau cái diễn, tức là khoảng độ còn nửa tiếng nữa, 40 phút nữa thì mới tới cái lớp của Bảo Quốc. Thì trong lúc đó nếu Bảo Quốc có show thì các bạn hay lắm, gần đó có show thì cô cho đi show. Anh nhưng mà lát đến phút 35 mà phải về nha, chứ đừng có để tới 40. Thì bữa đó đi tới phút 40 rồi mà chưa thấy về tới. Cô mới bắt đầu, cô mới điều binh khiển tướng làm sao mà kéo dài đi để cho nó về kịp. Thế trễ đâu khoảng chừng 4 phút thì mình thấy từ xa thì Bảo Quốc và Chí Hiếu chạy đung chạy về. Tôi xét thôi sân khấu liền, không nói gì trơn. Rồi biết tại sao ông Chí Hiếu tôi đi diễn show mà trong cái đoạn kịch đó có cầm cái dao phay, mà dao bằng gỗ, thì mới sợ trễ mới chạy cùng với ông Bảo Quốc chạy về diễn. Xung quanh người ta thấy tưởng bà Bảo Quốc có người rượt theo giết, ra đường nó chặn lại, trễ vậy. Tại sao nó tại ông có chiếu diễn sao ông chịu cất cái dao đi. Thế tôi bữa đó là tôi đã đứng ngồi, tôi nói trời ơi, tôi là đàn ông chắc chết quá. Mà thì Bảo Quốc mới đem cái chuyện đó đi kể lại cho Hữu Châu. Đến khi tôi diễn chung Hữu Châu thì rồi lúc đó là Bảo Quốc đã đi nước ngoài rồi. Bảo chú Sáu con hay kể về cô lắm. Mà cô hay đứng ra chịu trận du di với nghệ sĩ lắm. Bây giờ mới kể đó.
Chứ bây giờ không như vậy, đời sống người ta cực lắm. Dạ. Cô là một nghệ sĩ, cô rất là thương nghệ sĩ, nên là con hồi nãy con nghe cô kể về cái lời cầu nguyện của cái lời cầu kinh của bà Bào Thơ, con một cái chi tiết nhỏ nhưng mà con rất là xúc động, là bởi vì đây là cái tình nghệ sĩ mà với con đây là một cái tình nghệ sĩ rất là xúc động. Con rất là may mắn và con nghĩ là những ai xem cái tập podcast này cũng cảm thấy mình rất là may mắn vì được nghe những câu chuyện vô cùng thú vị mà có lẽ trước giờ cô ít có dịp được kể ra, đúng không cô? Trở lại với chuyện là cô không là ai cả, nhưng cô có thể trở thành bất kỳ ai. Cô là với con cô là một đại diện hoàn hảo của cải lương, là bởi vì cải lương á, suy cho tận cùng á, không có một cái gì gọi là nguyên bản cả, nhưng nó lại lấy của cái này một chút, của kia một chút, tổng hợp lại và nó mang cái ý nghĩa là cải lương, đúng không cô? Và chính vì cái ý nghĩa đó nên là con rất là mong, và con nghĩ đây cũng là mong mỏi của thế hệ nghệ sĩ tiền phong như cô á, là mong rằng cải lương nó sẽ một lần nữa sẽ tiếp thu những cái mới để nó có một cái đời sống khác. Dạ, con rất là cảm ơn cô ngày hôm nay đến đây với tụi con và dành cho tụi con một buổi nói chuyện thật là thú vị. Chúc cô sức khỏe, chúc cô mãi mãi giữ nhiệt huyết của cô bé 14 tuổi. Cũng phải cho cô được cảm ơn lại là vì thế này. Gần đây cô rất là hạnh phúc. Bởi vì cô thấy mình cứ nghĩ rằng là các bạn trẻ ít hiểu. Cái đó là nghĩ bậy nha. Cô nghĩ rằng là các bạn trẻ nó sẽ không có một cái sự thông cảm. Nhưng mà hôm nay ngồi tiếp xúc với cháu là đại diện. Và lâu nay coi như lai rai. Lai rai mọi người vẫn cứ thấy được cái điều đó. Mà nhất là đối với nghệ sĩ cải lương nha. Cải lương là làm mới mà. Gần đây cháu có theo dõi cái clip của cô Bạch Tuyết, cái bạn về ru mẹ về nghe mẹ hát đấy. Có hát chung với bạn Hoàng Dũng đấy. Phải nói là rất là cảm ơn, bởi vì thế này nè, trong các cái chương trình các bạn đều có chen cải lương vô đó, đúng không? Thanh Duy cải lương rất hay, rồi thậm chí Phi Hùng cũng tức sức. Thì cô tin rằng người ta cứ nói cải lương là thế này là thế nọ, nhưng rõ ràng cải lương nó là một cái loại không khí mà không thể thiếu trong cái đời sống của con người. Cô tin như vậy. Và bây giờ các cháu gửi gắm cái điều đó rất là to lớn. Mà cô sợ rằng là ráng. Cảm ơn, tức là các cháu cùng với tụi cô để giữ gìn cái văn hóa dân tộc của mình. Đó là thật ra đó là bổn phận và trách nhiệm, bởi vì đó là văn hóa của dân tộc mà cô, làm sao mà bỏ được. Chúng ta chỉ có về nguồn thôi, chúng ta đi xa cách mấy rồi cũng quay về chỗ cũ thôi. Chỉ đi mô rồi cũng nhớ về Hà Tĩnh. Thay chữ Hà Tĩnh bằng chữ nghệ thuật cũng được đó cô. Lần này thì con phải chào cô thiệt là bởi vì thời lượng của cô cháu mình đã hết rồi, nhưng mà một lần nữa con rất là vui là bởi vì cô đã đem đến những câu chuyện rất là thú vị. Và thật ra là một tiếng ngồi cạnh cô mà con thấy được một cái giai đoạn lịch sử của nước mình thông qua những câu chuyện to lớn quá. Tôi không dám nhận cái điều đó. Chỉ có cái là kể chuyện cho nghe để cho các bạn có thể nhớ hình dung rồi muốn nghĩ thế nào đó tùy. Thì con rất là muốn thông qua cái podcast này, những cái vị nghệ sĩ lớn tuổi lão thành như cô cũng mạnh dạn kể ra câu chuyện của mình. Bởi vì nếu như không có cô ngày hôm nay, những cái ký ức về nghệ sĩ nhân dân Phùng Há, có nghĩa là một người rất là vĩ đại của sân khấu, sẽ nhiều năm sau sẽ không còn ai lưu giữ một cái ký ức gì, bởi vì những ký ức đó nó đã mãi mãi ra đi. Con rất là vui hôm nay được nghe những cái mẫu ký ức mà rất hiếm khi nào cô kể ra. Còn nhiều lắm, nhưng mà thôi tới đó thôi. Mai mốt con sẽ lại mời cô tập 2, tập 3 đó cô. Mà mong là cô sẽ luôn giữ sức khỏe để giọng vẫn sang sảng và trí nhớ vẫn tốt như hôm nay, để tiếp tục cho con và các bạn trẻ được nghe những câu chuyện. Một lần nữa rất là cảm ơn cô. Cảm ơn quý thính giả của Trăm Năm Sân Khấu, và hẹn gặp lại mọi người ở trong một cái tập podcast khác.